Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Và mình là Dương Slimy đây. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu một loại slime mình mới vừa làm được. Và một cái slime là em Bùi Gia Bảo tặng mình với bột ngọc trai với lại là chai hương. Thì mình chỉ nói vậy thôi, bây giờ mình sẽ review slime em Bùi Gia Bảo tặng mình nè. Ok, let's go. Đây, và đây là nó đây. Hình như em ấy nói mình là chất khao slime ấy mọi người. Đây chất khao slime. Nhưng mà mình cảm thấy khi mình kéo như thế này thì nó chỉ hơi tơi thôi, còn mà mình thả xuống như thế này là nó không có tơi, nó không tơi mấy. Đây mình sẽ dựng lên cho mọi người xem cảnh nó rơi nè. Cái này nó cũng tơi nhưng mà khi nó rơi xuống là mình thấy chất này nó là cow cream ấy mọi người ạ. Em ấy cũng nói là để hơi lâu rồi cho nên nó không có tơi, thì mình nghĩ cũng vậy. Nhưng mà mình tin đây là chất khao bởi vì nó rất là nhiều tuyết nè. Nó không có dính cái background của mình hôm nay nha. Bóp bong bóng cực kỳ đã tay luôn. Và thì em ấy cũng tặng mình một cái bịch bột ngọc trai, cho nên mình cũng kiểu ngẫu hứng cho nên mình làm slime ngọc trai luôn. Thì bạn nào có thể giúp mình đặt tên không nào? Bạn nào giúp mình đặt thì rất là cảm ơn bạn đó luôn. Thì đây là em slime của mình. Đây là slime ngọc trai nha mọi người, đây thấy rõ không? Rất là lấp la lấp lánh luôn ấy. Cực kỳ yêu em slime này, bởi vì nó rất là thích luôn, cho nên cảm ơn em nhiều nha Bảo ơi. Mình mong các bạn ủng hộ kênh em Bảo và subscribe kênh em ấy giúp mình. Tại vì kiểu là mình với em ấy chơi rất là thân ấy. Kênh em ấy thì mình sẽ nhờ em ấy bình luận và mình sẽ ghi bình luận của em ấy, thì các bạn vào đăng ký giúp mình nha. Mình cảm ơn các bạn trước. Thì cái bột ngọc trai này ấy, chơi mình cảm thấy lúc mà em ấy tặng mình ấy, mình mới mình ngỡ ngàng luôn. Thì cái bột này nó kiểu nó không có nó không có mịn mà nó kiểu hạ giống kiểu kim tuyến ấy, cho nên mình mới kêu là ủa sao em tặng chị kim tuyến chi vậy. Cái em Bảo mới kêu là không, đây là bột ngọc trai. Thì mình mới ngỡ ngàng với bột ngọc trai mà nó kiểu hạ như kim tuyến đó mọi người. Thì mình thấy cái bột ngọc trai mà trên video mà mấy bạn quay ấy, thì mình thấy nó kiểu nó bằng dạng bột nha mọi người, chứ nó không có bằng dạng dạng hạt như thế này. Đây mình lấy cái bột đây cho mọi người xem. Đây cái bột này mọi người, đúng không mọi người? Khi mọi người nhìn vào thì chắc chắn mọi người cũng tưởng lầm là kim tuyến luôn đúng không? Đấy, thấy chưa, mình cũng tưởng kim tuyến luôn. Thì ở đây em ấy có tặng mình một lọ hương cà phê nha mọi người. Đây, rất là cảm ơn em nhiều. Và thứ năm đi học chị sẽ tặng cho em Borax nha. 2 hay là 3 muỗng cà phê gì đó chị sẽ tặng em luôn. Tại vì em ấy chỉ xin mình có 1 muỗng thôi, cho nên mình sẽ cho em ấy 2 đến 3 muỗng luôn. Tại vì em ấy cho mình rất là nhiều thứ luôn ấy. Em này bóp bong bóng cực đã nha. Em này mình cũng bán luôn. Riêng em này là quà tặng cho nên mình không bán. Còn em này là mình tự làm, thì nó cũng là bột quà tặng, nhưng mà kiểu là mình sẽ cái lần sau ấy mình bán mình sẽ làm bột gold rồi bột kim loại, nói chung rất là nhiều bột. Lần sau mình sẽ nhập nhiều bột về. Tại vì lần trước khi mình nhập cái đơn đó thì chị ấy hết bột. Mình cũng biết chị ấy hết hay còn, nhưng mà mình cũng quên hỏi cho nên là no. Cái này bóp bong bóng cực đã luôn nha mọi người, cực dẻo cực đã luôn. Cái này thì mình làm bằng hồ win ấy. Các bạn nhìn thì cũng có thể gọi là thấy hơi lỏng, nhưng mà khi chơi thì ôi nó rất là đã luôn. Để mình lấy nét xíu. Chỉ có điều là cái này nó hơi dính tay thôi.
Nhưng mà khi các bạn rửa một lần qua nước sạch thôi là nó sẽ đi hết và nó không còn nữa. Đây là cái slime của mình cũng chưa biết đặt tên gì. Có nhiều bạn đặt tên cho mình lắm. Thì mình thấy cái tên Ngọc Trai dưới đáy đại dương là hay nhất. Nhưng mà ở đây không phải là đáy đại dương, cho nên mình sẽ lấy cái tên đấy luôn. Và mình rất là cảm ơn các bạn đã đặt tên. Rồi sau mình sẽ tổ chức một cuộc thi, đó chính là ai đặt tên slime hay nhất thì mình sẽ tặng slime nha. Slime size X nha mọi người. Mình sẽ tặng những cái em slime size X của mình cho những các bạn đặt cái em tên của em slime nó cực hay thì mình sẽ tặng nha. Thì không phải một bạn duy nhất trúng đâu, thì sẽ có rất là nhiều bạn có cơ hội trúng. Thì đây nha mọi người. Cái này thì mình review khá lâu rồi. Nếu các bạn muốn mua slime bên shop Em Bảo thì cứ comment bên dưới video, mình sẽ kêu em ấy và tư vấn cho mấy bạn nha. Nếu các bạn muốn mua slime của shop mình cũng vậy, cũng comment bên dưới, mình sẽ tư vấn và mình sẽ nói tận từng chi tiết nha. Thì em này mình bán với giá 15k một em cho một hộp size X nha mọi người. 15k một em cho một hộp size X nha. Ấy, đúng không ta? 17 hay là 15? Hình như 17k, đúng không các bạn? Mình bị lộn với cái em slime kia. 17k nha mọi người. 17k một em slime như thế này. Rồi mình review slime của mình hơi nhiều rồi, cho nên mình sẽ review lại slime của Em Bảo. Tại vì kiểu là mình sợ kiểu mình review slime mình nhiều quá thì không review slime em ấy. Thế cái này là máy tặng mình, nhưng mà mình muốn review cho các bạn xem là cái chất của bên bạn tốt không. Nếu tốt thì các bạn nhớ mua ủng hộ bạn ấy nha. Mình nếu sớm mình đi nhận lớp xong rồi. Bên mình thì mình học lớp 6A, còn Em Bảo thì học lớp 6B. Bị chia cách khá là kiểu nó không có xa lắm, nhưng mà kiểu hai lớp nó gần nhau, nhưng mà nó kiểu lớp nó rất là đông. Bên mình qua bên kia thì cũng ngại, mà bên kia qua bên mình thì cũng ngại như nhau, cho nên là chỉ gặp nhau vào giờ ra chơi hay là giờ nghỉ 15 phút mỗi tiết, hay là nói chung là những cái giờ mà nghỉ thì tụi mình sẽ được gặp nhau, chứ không có qua lớp kia kiếm rồi qua lớp nọ kiếm nha mọi người. Chất này thì mình nghĩ là chất khao cream nha, nên mình sẽ gọi nó là khao cream, slime khao cream cho Em Bảo tặng nha. Trời rất là đã luôn. Đây. Cái này thì kéo nó không có nghe tiếng sizzle, bởi vì mình nghĩ chắc nó bị gì. Mình tưởng là kéo nó sẽ nghe tiếng sizzle chứ. Xin lỗi mọi người là hồi nãy cái slime may của mình ấy nó che cái màn hình như thế này nè, cho nên là ôi xin lỗi mọi người. Rồi đã review xong hết hai cái hũ slime rồi. Ok, nếu các bạn thấy thích slime của mình hoặc là thích slime của Em Bảo thì đừng quên ấn like channel của mình và like channel của Em Bảo nữa nha. Thì video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Nếu các bạn nào muốn mua slime của mình hay là mua slime của Em Bảo thì cứ comment bên dưới video, mình sẽ tư vấn tận tình luôn nha. Ok, xin chào tất cả các bạn, yêu các bạn nhiều lắm.